So, what is the real word for this? Do you want to write down for that? Thay đổi. Thay đổi. Rồi. Thay đổi. You can put that. So, when we encounter change, we start getting fear of the change. We start feeling this fear. Từ mình nghĩ tới chuyện thay đổi là gì, bắt đầu mình sợ đúng không ạ? Có ai trong này sợ thay đổi không ạ? Sợ nhất là mấy người khoảng chừng 40 tuổi trở lên là bắt đầu sợ thay đổi đúng không? But I want you to think about what fear really means. Và muốn giải thích cái thay đổi nó thật sự nó ý nghĩa nó như thế nào? When you feel fear, your heart goes, Mỗi lần mình sợ nó tim mình đập nhanh đúng không ạ? your eyes get big. Mắt mình mở to lên, với cái lồng đen nó nở, You start breathing. thở gấp hơn, Yes? đúng không ạ? But I want you to think, when you feel excited, Nhưng mà muốn mình suy nghĩ lại nó nghĩ ngược lại là những cái lúc mà mình cảm thấy phấn khích ấy. your heart going like this, Lúc đó tim mình cũng đập nhanh vậy đúng không? your eyes, you excited, your eyes get big, Đó, mắt mình mở to, right? And you start breathing, đó, thở gấp. Đó. right? So really, physically, the reactions are similar, Đó là hai cái cảm xúc nó khác nhau nhưng mà cái phản ứng về cái cơ thể của mình nó như nhau. but what happens in our brains, Nhưng mà trong cái não bộ của mình cái gì xảy ra? we see a negative picture, Một bên đó là mình thấy những cái hình ảnh tiêu cực, or những cái we nỗi see a sợ, positive picture. hoặc là một cái hình ảnh nó tích cực như là cái sự phấn khích. And if you can just control by making a choice, Thành ra nếu mà mình kiểm soát bằng cái sự lựa chọn đó, this moment, when you have that feeling, you can choose your reaction. thành ra cái vấn đề là giữa hai cái đó mình có cái sự chọn lựa. Thành ra mỗi lần mà gặp cái tình cảnh đó mình ngưng lại một lúc mà mình nghĩ tới vấn đề là mình chọn cái nào, chọn cái tích cực hay chọn cái tiêu cực, chọn cái nỗi sợ hay là cái sự phấn khích. If you choose to see this change as an opportunity, Nếu mà mình nhìn cái sự thay đổi nó như một cái cơ hội đó, this will give you this very positive picture. khi mình nhìn nó như một cái cơ hội thì đó là cái hình ảnh nó tích cực đó. My team in Chile and Colombia, we have done maybe 30 or 40 of these classes. Ở cái team ở Colombia nó những cái lớp như hôm nay đó ông ta đã làm 20-30 lần. Every time I cover this topic, every time. Và mỗi ông ta luôn luôn nói về cái đề tài này. So they start to practice. It's not just to learn it as an idea. They start practicing this idea. Vấn đề là mình phải thực tập chứ không phải là chỉ nghe lý thuyết không thôi mà phải thực tập, không phải chỉ ngồi nghe một cách thụ động. They see things as an opportunity rather than a problem. Nó chỉ có hai cái lựa chọn thôi, một là mình nhìn nó như một cơ hội, hai là mình nhìn nó như một cái vấn đề đúng không? Một cái vấn nạn hay là gì đó. Because they could look at it like a threat or a problem. Nhìn nó như một cái sự đe dọa. Để lấy một cái ví dụ, give them an example. So we train them, think opportunity. So after 8 years of training, 8 years of training, COVID hit. They said this is change. It's an opportunity. They went here. You understand that? My team went here. Và vì huấn luyện thường xuyên như vậy đó, thành ra khi mà cái nạn Covid nó tới đó, thì những người ở Colombia người ta nghĩ là đó là cái sự thay đổi đó mà. Nếu vậy thì đó là cái cơ hội, cái Covid là cơ hội. 26 new team elites Trong cái năm when 2020 đó, COVID hit. 26 team elite ra đời, trong khi cả thế giới điên đảo đó rồi. Everybody say, wow, what? How? Most of my team stopped. How did your team grow?
I said, was 6 years of mindset training. It was not 1 year of training. Và mọi người ở Mỹ người ta rất thắc mắc về cái hiện tượng này. Người ta hỏi là tại sao team của tôi bao nhiêu năm gặp trở ngại hết. Thì ông nói là tại vì suốt 6 năm tôi đã huấn luyện về cái vấn đề này, về cái vấn đề cái tâm trí cho cái đội nhóm của tôi mà. 6 years of practice. 6 năm để thực tập cái chuyện đó. When the moment happened, they're ready. Mỗi lần có một cái gì đó phải thay đổi thì cái team họ sẵn sàng. They started to get excited. Và bắt đầu thì cảm thấy phấn khích. Mỗi lần mà có cái cơ hội đó. They start getting creative. Và bắt đầu có cái sự sáng tạo. And they find new solutions. Và tìm ra một cái giải pháp mới. Giống như hiện nay đó, giống như hiện nay ở Mỹ, mình không biết là ở Pháp làm sao, nhưng mà ở Mỹ hiện nay cái lạm phát nó là 9.1%. Mỹ sắp bước vào một giai đoạn suy thoái, có thể nó chưa từng có trong lịch sử. Và khi mình nghe cái câu chuyện đó thì mình nghĩ ngay nó là gì? Đây là cái cơ hội của mình nó sắp tới. Chứ không phải cái vấn nạn. They do everything on Zoom. Và người ta làm qua cái Zoom. We never think about this. Rose does spa party right now. 60 plus people come to our spa party. 35 new guests every 2 times a week. Cô Rose nó làm cái spa party, thay vì làm ở nhà hay là ở tiệm thì làm online. Mỗi lần như vậy có 60-70 người, trong đó có 35 khách mời đều đặn 2 lần mỗi tuần. We never think about do spa party online. How you do this? Ông Alan ông thậm chí ông làm barbecue online luôn là biết sao rồi. Yeah, I know. Có mọi thứ online đó. Yeah, get creative, new solutions, and change like this. Hay là mọi người đều nói, my answer this is for Europe. Europe mình nghe câu này thường xuyên là, thị trường ở đây châu Âu khó lắm, tại vì ở đây mọi người nếu lỡ thất nghiệp thì có chính phủ nuôi đâu mà. Anh ta nên để ý tới cái điều đó, đây là cái cơ hội. Tại vì chính vì không ai nhận ra cái cơ hội đó hết. But if the more natural or normal thing is people look at change as like something like COVID is going to be bad. It's going to be a threat for us. Thành ra mỗi lần có cái thay đổi thì nên nghĩ đó là cái cơ hội, chứ không phải là cái sự đe dọa. And once you go here, you're going to do one of two things. Nếu mà mình nghĩ nó như một cái sự đe dọa thì nó có hai trường hợp xảy ra. You're going to avoid. Một là mình trốn tránh, né tránh. So how do people avoid? Và con người ta né tránh như thế nào? They get sick. Cảm thấy bệnh. They go to sleep. Đi ngủ. They get like spaced out, like they get like numb. Tê liệt. Yeah. They get maybe like they go crazy. Drugs, alcohol. Rượu bia, ma túy, đại khái vậy. They many ways run away. Để tránh cái trường hợp mà bị đe dọa đó thì người ta phải làm những cái chuyện đó để tránh. Ví dụ như Việt Nam đi nhậu nó là một cái hình thức để trốn tránh, đúng không? One of the questions we ask you today, what is your way to avoid? Và muốn hỏi này, mỗi anh em mình ở đây cái cách như thế nào? Eating. Yeah. Eating a lot. để tránh những cái đe dọa mỗi lần thấy cái gì đó nó Shopping, movies. Yeah, Florence, you know Florence. Or some people attack. Một là mình né tránh, hai là mình tấn công nữa. Tấn công nữa. So, like, it's my upline's fault. It's my downline's fault. They're too lazy. Đặc biệt mình xui quá, đội nhóm của mình toàn là mấy trời ơi đất trời. They blame. Upline mình vậy, downline mình vậy. It's the price. Ở này đắt quá, sản phẩm Too expensive. đắt quá, không có khách hàng.
Why? 26 new Tibali. Why? These people cannot even sell one product. Trong cái ngược lại đó thì cũng cái tình cảnh này, nhưng mà cái người ở nhóm này nó phải tìm đủ mọi cách để mà đạt cái kết quả. Thì cái này ngồi chê bai rồi đổ lỗi rồi đủ mọi thứ, hay không? Và cái giữa hai cái này là gì? Đó là cái sự chọn lựa. Mình chọn cái làm gì thôi. Cái nhìn nhận của mình về cái sự việc nó như thế nào, cũng một sự việc. Mình nhìn ở hai cái cạnh khác nhau. During this time, Chile, no product. Keep on running out of product. They sell body spa. What they sell body spa with what is the contour what is the lotion? Oh, the body shaping gel. They sell body spa, no body shaping gel. So they sell Một vài quốc gia đồng ý là nó không có sản phẩm để bán nha, không có sản phẩm để bán. they sell the spa without the gels. They didn't care. Giống như nhiều người nó tham phiền, nó ô cái sản phẩm này ở đây, nhất là ở châu Âu người ta quen dùng mỹ phẩm rồi đúng không? Có nhiều chị biết ở Thái Lan nó có một cái làng nó nghèo, có một cục xà phòng nó bán không nổi luôn, cục xà phòng phải cắt nó tư bán cho 4 gia đình. Vậy nó có người trở thành thiên lý chỉ vì bán xà phòng thôi. Right? Trong khi mình mấy gói TNI đi rồi ngàn điểm bán xà phòng 10 điểm chia ra 4, và đi máy bay và đi tàu mới bán được 1/4 cục. Right? So you can blame, you can complain, all of this you can attack or you can avoid. But if you do this, you start to decline. Tuy nhiên thì nếu mà mình làm những cái điều tiêu cực này đó thì cái kinh doanh của mình nó sẽ đi xuống. So this way you're going up, Cái này mình phải đi lên đúng không? this side you go down. Cái này nó tùy theo cái thái độ của mình. Vấn đề là cái thái độ. Thái độ nó quan trọng hơn trình độ, đúng không? So if you do this, you get distracted. Nếu mà mình làm mấy cái thứ này mình sẽ bị phân tâm, No action. không có hành động. And you change. Thì mình cũng thay đổi. Từ cái sự thay đổi nó chắc chắn nó xảy ra mình. Either way you're gonna change. Right? You're gonna decline, you're gonna change. Thay đổi, mình chọn cái nào thôi. Right? So you can decide right here what you decide. This is where you decide. Right here, this choice. This is your deciding point. Và cái chọn lựa này nó cần một cái sự quyết định đó. Mỗi lần mình chọn lựa gì đó nó đòi hỏi cái sự. Easy to draw this, but sometimes hard to do this. Bây giờ thay đổi dễ mà. Bây giờ thử nha, ai có mang đồng hồ, bây giờ đuổi qua tay kia coi, đuổi qua. Thử không có nè. I asked them to change the watch. Yeah. See how easy it is. Yeah. Đúng rồi. Đuổi. Hay là tối đi về, thường là mình đánh răng bằng tay mặt đó không? Bây giờ tối đi đánh răng đuổi tay. Thử coi coi. Ngày mai rồi mấy cái răng. Đó, đổi thử khó chịu lắm, uncomfortable đó mà, khó chịu. Để nó thay đổi nó mới vậy. Can't even close. No, can't even close, yeah. So tight. So this weekend is about change. This weekend is about change. Cuối tuần này là một cái trải nghiệm về cái sự thay đổi. I want you to say these words in your language. For things to change, I need to change. Mỗi người nói theo cái ngôn ngữ của mình, người Việt nói câu này nè. Để mọi chuyện thay đổi, mình cần phải thay đổi. Nói đi. Để mọi chuyện thay đổi, mình cần phải thay đổi. Mình cần phải thay đổi. Thay đổi tốt hơn. Okay? I want you to write that down. For things to change, I need to change. Để mọi chuyện thay đổi. Để mọi chuyện thay đổi, mình cần phải thay đổi. Để mọi chuyện thay đổi.
Very uncomfortable. For things to get better, I need to get better. Để mọi chuyện tốt hơn mình cần phải tốt hơn. Và câu số 2, để mọi chuyện tốt hơn. Nếu muốn mọi chuyện tốt hơn thì mình phải trở thành tốt hơn. Mình phải tốt hơn. Easy to talk about, not always easy to do. Nói thì dễ đâu mà làm nó mới có. So part of the idea with you see the groups and the leader to help you this weekend so you can create some new habits. Thành ra trong hai ngày tới thì mình còn 2 ngày nữa. Thì trong cái nhóm đó mình giúp mọi người để có thể thay đổi cái gì đó. So I want you to take out your phone right now. Everybody get your phone. Và mọi người lấy phone của mình ra ha. Bất kỳ cái gì đấy. And I want you to set an alarm to ring in the morning and night every day. Set cái alarm vô cái chỗ mà có cái giờ đó. Bấm cái chỗ alarm. Cái báo thức đó. Set your alarm to ring every morning, like around the time you brush teeth. Set cái giờ, bấm vào cái giờ mà nó sẽ ra, nó vào cái lúc mà mình đánh răng mỗi buổi sáng vào lúc mấy giờ? Mỗi người 2 lần. Lần thứ nhất là lúc mà mình đánh răng vào buổi sáng 6 giờ, 5 giờ vậy đó. Every day. Set your alarm right now. Đây là nha. Right now. Bỏ nha. Làm liền nha. Set your alarm to ring every day. Vào lúc mà mình đánh răng mỗi buổi sáng. In the morning? Đừng nói đánh răng vào lúc 11:30 nha. Yeah, take it. Set your alarm. Right now. Chắc tùy 11:45. Set your alarm. Because sometimes people say, I'm not disciplined. Bởi có nhiều cái mình nghĩ mình không có kỷ luật. Your phone can be your discipline. Nhưng mà cái điện thoại nó giúp cho mình có một cái sự kỷ luật bằng cách là mình đặt cái giờ, đúng không? Cái giờ. You just have to Nhưng mà ít nhất nó never turn off your alarm. That's the trick. và đây là một cái sự cam kết là vậy. Đừng bao giờ tắt cái alarm này. Don't turn off your alarm. Đừng bao giờ tắt nha. So you ring the alarm ring, you do your statement and self-confidence formula. Rồi thành ra mỗi lần mà cái alarm nó mà nó rung một cái nó là phải đứng đọc cái bản tuyên ngôn của mình. Doesn't matter where you are. Không cần biết mình đang ở đâu. Nghe không? Mà cái này là cái trick này, lên máy bay hoặc là lên xe đò mình đọc toàn cái vị mình có chỗ ngồi. Không đọc không một cái gì cả. You like next to your husband, your phone go off, oh man. Walk to the bathroom, you yell a statement, self-confidence phone, come back to bed. Đó, nếu mà đang nằm ngủ đó, mình tới đúng cái giờ đó, mình nếu mà ngại đó, thì cứ vô phòng tắm đóng cửa lại la hét ở trong đó, rồi sau nó ra ngủ tiếp. The first team elite of Colombia. Người team elite đầu tiên của quốc gia Colombia ở Nam Mỹ đó. It was not Patty because Patty was a U.S. account. The first team elite, Angelica Herrera. Cô đó tên là Angelica. She said only had 2 kind of people in her little city of Cucuta, Colombia. Cô nói là chỉ có 2 tuýp người ở trên cái thành phố của ta ở Colombia. She said, because what she used to do, they had a little like scooter, like like Vietnamese scooter, really old one, and they would get on their scooter, and they would be driving through the city, yelling their statement and self-confidence formula while they drive through the city. Cái xe scooter biết không, mấy đứa nít nó chơi nó, 2 cái bánh này nó có miếng ván ở giữa đó. Thì có một cái loại người ở thành phố mà cô này ở đó, là team member của cô này nhảy cái xe nó chạy vòng vòng thành phố và hét lớn cái câu đó. There were only 2 types of people, she said, in Cucuta, Colombia. People that thought they were crazy and people that were on their team. Thành ra cô này nói là trong thành phố nó chỉ có 2 loại người, một là loại người mà chửi đánh đó, và một loại người khác là những người team member, là thành viên là nhà con bố của cô này. Những người thì nó là mấy người này là mấy khủng. In that little city, more than 1 million points a month. Và thành phố đó không đó 1 triệu điểm mỗi tháng đều là thành phố rất nhỏ và rất nghèo. That was a very little city to make that many points, I can tell you. A poor city, not a rich city. Thành phố nghèo.
statement and self-confidence formula. So check with your coach, show your coach your alarm, and coaches look at their alarm and see that everybody has their set. đưa cho đội Morning and đội night, phó every mình day. là mình đã làm cái alarm rồi. Show it to your coach. Rồi rửa đội phó check nha, đi kiểm tra coi thành viên của mình. Tổ 1 rồi. Check. Check. Every day. Nhất là check những khỉ á. Especially the monkey. Every morning and every night. Hồi nãy mình mới nói buổi sáng nên buổi tối nữa, tối mà lúc mà mình đánh răng đi ngủ, cả hai lần lúc mình đánh răng, đúng không? Rồi buổi tối nữa, buổi tối đi ngủ nữa, 2 lần. Buổi tối khi lúc khi đánh răng đi ngủ. Hai lần mỗi ngày nhé. Morning. Yes, okay. Every day? Every day. Every day. Các chị biết là ở Việt Nam cái thiệp của Lê Chí Linh á, mỗi 15 phút, nguyên một ngày bao nhiêu cái 15 phút. Cứ mỗi 15 phút là nguyên cả nhóm nó ra một loạt thiệp lý 4 sao, không biết bao nhiêu. When you do your statement, you must also do your self-confidence formula. Và mỗi lần mà đọc cái statement đó thì luôn luôn đi kèm với lại cái công thức của sự tự tin. Đọc lớn. The statement is I want. The statement is what I want. I want. Cái statement đó là tôi muốn đó mà, tôi muốn A B C D gì đó, tôi muốn làm bao nhiêu tiền, tôi muốn làm gì đó cho gia đình bản thân. The self-confidence formula, I believe. I believe I can do it. I believe. Và công thức của sự tự tin đó là cái nó nói lên cái tôi tin là tôi làm được, tôi tin là tôi làm điều gì đó, là kết quả. I want to be successful and I believe I can do it. Tôi muốn thành công và tôi tin là tôi sẽ làm được. Vậy cái yếu tố đó, hai cái statement nó khác nhau, hai cái câu nói nó khác nhau. So I want you to come back to why you are here. Tôi muốn mấy anh chị mình trở lại về lý do tại sao mình có mặt hôm nay. Our first lesson. Cái bài học đầu tiên. Why you are here. Tại sao mình ở đây? What I'm telling you tonight is you can have anything you want. Ông sẽ nói một cách chắc chắn là mình có thể có bất cứ thứ gì mình muốn. You have a magic genie that gives you anything you want. Mình đã có ông thần đẹp trong mỗi con người đúng không? Có thể cho mình bất cứ thứ gì mình muốn. When I tell you that, you know, you probably kind of think, yeah, not anything. Yes, anything you want. Có thể một số anh chị nghi ngờ câu này đúng không? Tại vì bất cứ thứ gì mình muốn, nhưng mà thực tế nó là như vậy mà thứ gì. Why is it so hard to use this incredibly powerful tool? Lý do tại sao mà khó có người làm những cái điều đơn giản như vậy là gì? Người Việt mình hay bị cái này. Người Việt mà mình mỗi lần mà chỉ cái này là người ta nói cái thứ này nhảm nhí. You ask anybody who has tried to do this, and somehow to make that change is so challenging. Và nếu mình không làm điều đó thì mỗi lần mình thay đổi nó rất khó. Anh chị tin không anh chị, đây là cái bí quyết mà nó giúp ông này thành công. Bây giờ đó mình đè ông ra, mình nói cho tôi một cái bí quyết rồi ông sẽ nói cái này. Vì nói đi nói lại suốt bao nhiêu năm, hơn cả chục năm, chỉ có một chuyện duy nhất. Maybe take you 20 minutes a day at the most, at the very most, 20 minutes a day. Nó đâu có mất nhiều thời gian đâu, nó 10 phút gì đó thôi, mỗi ngày thôi. But Vietnamese people rather work 14 hours. Nhưng mà người Việt mình có thể cày mấy chục tiếng nhiều mỗi ngày để kiếm tiền đâu. Then do 20 minutes. Nhưng mà bỏ một vài phút để làm cái điều này thì lại không làm. And my mentor told me, prove it right or prove it wrong.
Thành ra bây giờ một cái thử thách cho mấy em ở châu Âu này làm sao chứng minh là cái này nó có kết quả, có hiệu quả. Mà mình phải chứng minh cho cả thế giới biết là nó. So I set goals I thought was impossible. I set goals I thought that were impossible. Mỗi lần mình đặt mục tiêu, nó đặt những cái mục tiêu mà mình nghĩ là mình không bao giờ làm được. And I achieved those goals in less than 2 years most of the time. Mà thường là mỗi lần đưa ra những cái mục tiêu mà gọi là bất khả thi đó thì thường là không hoàn thành. I know you heard my story of my shop, my kite shop, but I went from $80 a day to $2,000 a day. Qua mấy chị nghe câu chuyện của Mai lên là gì, một cái tiệm bán diều bán từ 80 đô cho đến 2.000 đô mỗi tháng. Mỗi ngày, mỗi ngày, tức là mỗi ngày. My next goal was to travel around the world. Cái mục tiêu kế tiếp sau khi mà kiếm được 2.000 đô mỗi ngày là tôi muốn đi du lịch vòng quanh thế giới mặc dù chẳng có tiền, lúc đó cũng chưa có tiền. I went around the world more than 3 times. Ông đi vòng quanh thế giới hơn 3 lần. And people paid me to fly kites around the world. Paid my airfare, hotel. Hôm qua có thể ông nói này, ông là vô địch thả diều thế giới. Và người ta trả tiền của ông để ông chơi diều ở Pháp, ở Đức, ở Anh, ở Tây Ban Nha. Ông đi vòng quanh thế giới, có người trả tiền cho ông đi. I didn't even know there was such a thing as a professional kite flyer. Mấy chị nghe mình mà nghe thả diều cho mình nghĩ mấy đứa chăn trâu thôi đó mà. Mấy đứa chăn trâu thả diều. Bây giờ có người trả tiền cho mình để mình đi thả diều. Lạ, nghe lạ. I built a multi-million-dollar home with almost no money. Ông xây một căn nhà nhiều triệu đô ở Hawaii đó. Lúc mà trong túi không có đồng. What year I did that? 1996. Maybe you said the story. I came back from my kite flying, traveling around the world, and sau khi mà ông thả diều và đi vòng quanh thế giới rồi nè. I had a goal to own my own home. Lúc đó ông có cái mục tiêu là muốn xây căn nhà riêng cho ông, muốn con sắm một căn nhà riêng cho mình. But I did not know. I mean, when I went to my real estate agent, she looked at my financial and she said, "What have you been doing the last 5 years?" Và khi mà mua nhà ở bên Mỹ đó thì phải vay tiền ngân hàng. Thành ra người chuyện đầu tiên người ta coi cái I was traveling around the world, the life of a kite flyer. You know what is the life of kite flyer? Like almost life of rock and roll star. Almost the same like rock and roll star. Thật ra nó không có một cái nghề nào mà nó cố định đúng không? Ví dụ như để vay tiền đó, mấy chị biết ngân hàng nó cho mình mượn tiền chỉ khi nào không? Chỉ khi mình chứng minh là mình không cần tiền đúng không? Drink all night. Drink all night. Suốt ngày là đi uống rượu, nhậu nhẹt, mà thả diều. Fly kites all day. Drink all night, fly kites all day, every day. Ngày nào cũng vậy, thả diều suốt cả ngày. Traveling around. Tối là uống, nhậu nhẹt. Didn't have much money, but we enjoyed ourselves traveling. Tiền thì không nhiều lắm nhưng mà được cái đi khắp nơi trên thế giới. Thật ra ngân hàng nó nhìn vào nó sợ, chỉ cho không là vay. 5 years. Lỡ không trả rồi về chờ ngân hàng lấy mấy diều để làm gì? Come back home, it was like the alarm rang. I need to make my home. In my brain, the alarm rang. I'm 31. I need to build my home now. Thật ra ông viết cái câu mà ông muốn cần một căn nhà đó trong cái statement mà mỗi ngày cũng về tới nhà buổi sáng sớm cái đồng hồ báo thức mà nó rang lên cả lòng đứa cũng đọc. So I built, like my home, like 3,000 square feet, marble floors. I built this home almost free. I got the marble from a hotel construction finish. The marble was $1 a square feet for marble. Khi mà ông xây một căn nhà nhiều triệu đô đó, thì lúc đó mặc dù không có tiền, nhưng mà mấy khách sạn nó xây đồ xong cũng còn dư đó, nó cho ông ví dụ như mấy cái gạch bông dưới sàn nhà, đồ gỗ, rồi mái ngói, rồi nó cho the walls. I was a model home, so I got all of the wall special material for the walls free. Rất rẻ, một lần miễn phí. All of the installation came from a construction of military. They finished. They say pick up all you want free. Mấy cái trại lính mà nó xây mà lỡ dở nó còn dư đồ nhiều, nó tới muốn lấy bao nhiêu thì lấy miễn phí. It's unbelievable what happens when you tell the magic genie what you want.
chỉ khi mà cái mệnh lệnh của mình ha, ví dụ như mình muốn cái gì thì And believe you can do it. And believe you can do và it. mình đặc biệt là mình phải tin là mình làm được. I finished my construction. I paid my 1 month mortgage, and it was 2 paychecks plus all my savings. That was one payment. Xây xong cái căn nhà đó rồi đó, thì cái vấn đề là gì? Cái tháng đầu tiên ông trả tiền cho ngân hàng đó, tôi gấp mấy lần kiểu lương của ông làm rồi. I'm Đó like, bao nhiêu tiền để dành là tiêu hết. oh my God, I'm not doing this for 30 years. Mà thường vay tiền là 30 năm mà mới có tháng đầu tiên thôi là ông muốn xỉu rồi, muốn xỉu liền. And I think what my mentor would do. Nhưng mà ông này nghĩ tới cái vấn đề là thầy mình dạy mình cái gì. So I decided pay off the home in less than 2 years. Thật ra ông nghĩ tới một mục tiêu mà ông nghĩ là không bao giờ làm được, tức là trong vòng 2 năm phải trả hết cái nợ này. I paid off my home 1 year, 7 months complete. Thật ra trong thực tế là 1 năm 7 tháng ông trả dứt. With my yo-yo business. Tại vì lúc mà ông nói là ông cần tiền để mà trả nợ thì lúc đó cái ý tưởng mà làm cái yo-yo nó sẽ nảy ra. Right? But think about how crazy that goal is. I'm going to sell 1 million yo-yos in Japan. Đó, thành ra đó là một vài cái ý tưởng khi mà sắp đặt cái mục tiêu nên đặt mục tiêu lớn. It's a crazy goal. I mean, like, if you know anything about Japanese business, that is difficult market to get into. Rồi cái ý tưởng mà mang đồ chơi về bán ở Nhật là một ý tưởng rất là điên rồ, là tại vì Nhật là nước mà nó bán đồ chơi chứ nó không bao giờ mua đồ chơi của bất cứ ai. Ông này cũng về Nhật cũng kêu mấy anh Nhật là nói tôi muốn bán đồ chơi cho mấy anh, thì nó cười với mũi, nó đá ra ngoài, nó đuổi ra ngoài. I wrote in my statement, I'm going to sell 1 million yo-yos in Japan, Ông viết trong đó là ông bán 1 triệu con yo-yo ở Nhật, making $1 per yo-yo. mỗi yo-yo bán ra thì nó trả ông $1. It was, I'll tell you at the time, I'm just a little businessman in Hawaii. Vào thời điểm đó thì ông, cái kinh doanh của ông ta là một cái chuyện rất nhỏ, ông là người vô danh thôi, không ai biết. Just to fly to Japan, bring all of these people, like it was insane, crazy. Rồi cái chuyện mà ông bay về Nhật thường xuyên dẫn thêm một đám con nít đó là cái chuyện nó đã là điên rồ rồi. But I go back and forth to Japan. Rồi đi tới đi lui Nhật Bản nhiều lần. The businessmen in Japan, when I sit down with the president, they look at me after 20 minutes explaining my system. They go, "Are you trying to sell us yo-yos?" Mấy ông giám đốc mà khi mà ông này ngồi xuống nói chuyện này, sau khi mà ông nghe ông này làm bài thuyết trình về hệ thống rồi này nọ khoảng chừng 15 phút, thì ông này mới nói là anh muốn bán vô cho chúng tôi ở Nhật nè, tại vì Nhật không bao giờ mua đồ chơi. They look at my translator really mad and say, "You didn't tell him." Và những người này nhìn cái người thông dịch viên đó nói là ông không nói cho ông này biết, tại vì những người này nói ngay với thông dịch viên mà chúng tôi không bao giờ mua đồ chơi của nước. We don't buy toys from America. We sell toys to America. Tôi không mua đồ chơi ở Mỹ rồi, nhưng tôi chỉ bán đồ chơi cho Mỹ thôi. Giờ tự nhiên ông ở Mỹ rồi ông bán đồ chơi cho người Nhật thì là cái chuyện vô lý thôi. After a while, I understood those words in Japanese language. Tôi nghe riết. I heard it so many times. Nghe quá nhiều rồi. The interpreter would look at me like, "You want me to translate that?" I said, "No, you don't have to. Don't worry, I understood." Nghe riết rồi không cần dịch nữa. What keep you going when everything seems impossible? Cái gì nó giúp mình vẫn tiến bước khi mà mọi chuyện hầu như là bế tắc. I keep doing my statement, self-confidence formula. I go to the next meeting, go to the next meeting, go to the next Tại vì meeting. chính những cái câu mà mình viết xuống mà mình dùng cái gọi là cái từ kỹ ấn thì nó giúp cho mình tiến bước mỗi lần một ngã. Lucky that Japanese businessman is so polite. Sometimes they tell me, "We don't buy toys from America, we sell toys to America." And even after that, they sit down again and I explain my whole system and they listen for another 20 minutes. 20 minutes more. Có một số công ty đó nó lịch sự, nó nghe, nó nói là nó không có mua đồ chơi nhưng mà nó vẫn ngồi nó tìm hiểu về cái hệ thống của ông này bán cái vô. Sometimes the president stand up. All of the men on his side of the table stand up. I look at my interpreter. Are we getting kicked out?
Có đôi khi vừa nói chuyện xong mọi người đứng lên nữa, và ông này nhìn cái ông thông dịch viên nói là sắp sửa bị đuổi ra khỏi phòng. We're out on the street. Ông nguyên cái đoàn này đó đi ra ngoài đường ở Nhật á. My interpreter told me, I don't want to do another meeting. I don't want to do another meeting. I dust my interpreter off. Don't worry. Don't worry. We can go one more. Let's go. And we go to the next meeting. Ông thông dịch viên nó không muốn ông Alan là đi gặp mấy công ty khác nữa, là vì lần nào cũng bị đuổi ra không à. Nên nó không muốn đi, không muốn tham dự bất cứ một cái buổi họp nào. Every one of you will be tested to prove if you're ready for your success or not. Thành ra cái cảnh báo là tất cả mọi anh em mình ở đây sẽ bị thử thách, đúng không? You will be tested. There'll be a moment that happened that you don't think it is even possible. Chắc chắn sẽ có một cái lúc thử thách nó khủng khiếp tới cái độ mình không bao giờ mình nghĩ là mình làm được, mình thực hiện được những cái giấc mơ của mình. There's a price to pay for success. Chắc chắn là cái sự thành công nào nó cũng có cái giá phải trả. And you have to be willing to pay that price. Và cái điều quan trọng là mình sẵn sàng mình trả cái giá đó, mình phải sẵn sàng trả cái giá đó. One day, we went to Kiriland in Tokyo. It's one of the famous toy stores in Tokyo. And I had an appointment to do yo-yo demonstration in the store. Ngày nào ông ta có một cái hẹn để làm demo cái yo-yo ở một cái công ty khá lớn ở Nhật. I walk up to the manager. I say, we're here to do the yo-yo demonstration today in your store. Ông ta gặp người quản lý và nói là hôm nay chúng tôi sẽ biểu diễn cái con yo-yo trong cái tiệm của anh. He looked at me. No. Ông ta nhìn vào ông nói không. I look at the schedule. See, look, yo-yo demonstration today. Nói là có hẹn rồi mà, có hẹn bữa nay biểu diễn yo-yo mà. You look at my schedule. No. And I know that finger was out. Một cái phủ vàng lần này bị đuổi ra ngoài. So 1 minute later, we're out on the street. Biến. And I'm thinking, what am I going to do? I'm spending over $1,000 a day just to be in Japan. We need to do something. Bắt đầu tự vấn là mình bỏ cả $1,000 mỗi ngày để có mặt ở nước Nhật, để rồi bị đuổi ra khỏi đường khỏi văn phòng. Let's go and demonstrate on the street. Nếu vậy đó thì không được biểu diễn trong công ty, giờ mình ra đường mình biểu diễn. There's Shinjuku, Japan, all the big TVs. Ở trong một cái khu đó, On the TV building. nó nằm trên tường. Lots of people walking. Tụi nó rất nhiều người đi qua đi lại. Okay, let's go over there. Mọi người rủ nhau ra đứng ở đó. We're playing yo-yo on the street. Lấy yo-yo ra Music. ở nhà. We have the best yo-yo players in the world. Có những người yo-yo chơi yo-yo. You ever been to Japan? You ever been to Japan? The Japanese walk like this. Tự nhiên người ta bước rất nhanh đó, cắm đầu cắm cổ bước. Back and forth. They don't even look up. Không có ai nhìn rồi nữa. We're playing, smiling. We cannot even get like a yo-yo on a kid's finger. Nhưng mà mặc kệ ông này vẫn cứ làm, nhưng mà chẳng có ai nhìn, chẳng vừa làm vừa cười, rồi mở miệng cười toe toét, chẳng ai nhìn, chẳng ai quan tâm. Suddenly behind me, I hear this noise. Đó là tôi nghe một cái giọng nói phía sau lưng. I'm like, Không phải chó. I look back like, I see homeless bum on the street. Đây là những người gia cư, mà vô gia cư đó. He Những have người ăn xin ở dọc đường. They have a cup in front of him and he's like this. I know what he means. Lúc này không biết cái ý nghĩa rồi đó, mấy chị đoán được rồi gì? Đi chỗ khác. He means get off my street. Chỗ tao làm. Chỗ tao làm. You my donations. Get off. Chỗ tao làm đi chỗ khác. And that day, I felt lower than the bum on the street. Và cái ngày đó tôi thấy tôi còn tệ. That day, we walked to the side of the street, and suddenly in my mind,
all of the negative thoughts came into my mind all at once. Và cái ngày đó tự nhiên hả, nó dồn dập những cái tiêu cực nó xảy ra trong cái suy nghĩ đó, là tại sao mình lại tốn tiền mượn tiền vợ con qua bên Nhật để rồi bị đuổi. I start thinking, what am I doing here? Mình là ở đây làm cái gì? What a stupid idea! Một cái ý tưởng thật là ngu xuẩn. Sell a million yo-yo in Japan? Me? I'm just like a retail salesman in Hawaii. Nothing! Whose stupid idea is this? Tôi là chỉ là một cái thằng bán lẻ gì đó ở Nhật thôi, bây giờ qua bên Nhật muốn làm trời làm đất vậy bạn. I'm thinking, I start hearing all of the voices. We don't buy toys from America, we sell toys to America. Lúc này tự nhiên hả, tôi nghe lại những cái giọng nói mà của những ông giám đốc trước. And my mind is starting to go like crazy. I mean, at this point, I can barely even talk. I'm so emotional. Lúc này tôi có cái cảm xúc đến nỗi mà tôi nghẹn lời không nói nên lời nữa. I'm trying to tell my team, go back to the hotel. I'll meet you later. But I sound like, go back to the hotel. I'll meet you later. I cannot even say words. Go back to the hotel. I'll meet you later. That's all I can think about. The notion inside of me is so strong. I think they leave, and I think, what am I going to do? Rồi mọi người đi thì ông không hiểu rồi ở đây ông làm cái gì hả? Mấy nay mình cũng có một vài cái lúc đó mà mình đi ra ngoài người ta mắng, người ta nói nặng nói nhẹ đó, và có cái cảm nhận đó. I need to call my mastermind in Hawaii. Lúc này ông mới nghĩ tới chuyện là ông phải gọi những cái người ở trong cái nhóm mastermind. This is not cell phone days. This is telephone booth, international telephone call. Cái thời đó không có điện thoại di động đâu, mình phải tới cái điện thoại trả tiền đúng không? Phải gọi về bên Nhật. I walk through the telephone booth. I get ready to call my mastermind. Lúc này ông gọi có cái người mà không phải thầy nhưng mà trong cái nhóm mastermind. Call my mastermind. The bum on the street, kick me off the street. Đó cái thằng ông mày hàng xóm nó đuổi tao. What a stupid idea! I spent all my family's money for this dumb idea. Dành bao nhiêu tiền bạc lấy của gia đình đó là bỏ hết vì một cái ý tưởng điên rồi. They're listening to me. Alan, is that you? They cannot even recognize my voice. Mà mấy ông bạn đó nó không nhận được cái giọng của ông này luôn mà nó nói, anh có phải là Alan đó không hay là ai? It's me. It's me. The bum on the street kicked me off the street. I start thinking, what am I going to do? I spent all of this money for this stupid idea. That's all I could think about. What a stupid idea this is. What am I thinking about? Lúc này tự nhiên bắt đầu mình nghi ngờ về cái ý tưởng đó mà. Tại sao có một cái ý tưởng điên rồi vậy? And my mastermind started telling me, Alan, I think you need to say your statement. Và ông này ông cũng đã cam kết với lại cái nhóm đó rồi, đó là mỗi lần mình gặp vấn đề gì đó phải đọc cái statement đó. Are you kidding me? I can't say my statement right now. You're crazy. I cannot say it right now. They say it. And we have an agreement. Và chúng tôi đã thỏa thuận trước rồi. Mỗi lần ông ta nói đọc đó là phải đọc. Bất cứ gì If they say, I must do. This is our agreement. If they say I must, I must. Thế mà ta nói anh phải đọc rồi mình phải đọc. Say it, Alan. Say it. I cannot. Not right now. I cannot say it. Say it. I'm gonna tell them you're in Japan. Say it again. I'm gonna tell them you're in Japan. Say it again. I'm gonna tell them you're in Japan. Again. Và cái người đó cứ bắt ông đó đọc đi đọc lại cho tới lúc mà đọc phải mạnh mẽ, nó phải có sự tự tin.
and I start to say my statement with all of the frustration, all of the anger, all of the disappointment, Và tôi bắt đầu đọc với cả một cái sự giận dữ, một sự thất vọng, all of the money, all of the stress, and I start putting all of those emotions into my statement. tôi dồn mấy cái cảm xúc khi mà đọc cái And I start yelling my statement. I'm going to sell 1,000,000 yoyos in Japan. I'm going to sell 1,000,000 yoyos in Japan. And I start putting the anger, frustration into my statement. Và lúc này chúng ta dồn hết cái cảm xúc mình vào trong cái statement đó, thì chuyện gì xảy ra mới gì đó thử coi. And there's a park next to Shinjuku. I showed my children this park where I was walking down the sidewalk yelling my statement so loud the crickets stopped cricketing in the trees. Ông đọc to lắm với cả một cái sự giận dữ đến nỗi mấy con ve nó không biết luôn. The people walking down the street towards me on the sidewalk literally crossed 6 lanes of traffic to walk on the other side. Mấy người mà đi bộ người kia người ta thấy ông đứng hát đó là tôi dạt qua bên kia không dám đi. They probably were thinking, there's a crazy man in the park talking to himself. We should get away from him. We should get away from him. Thành ra cái vấn đề là khi đọc để hết cái cảm xúc mình trong đó. 6 months later, Và kết quả nó chỉ 6 tháng sau thôi, kể từ ngày hôm đó. my first order for yo-yo, Cái đơn đặt hàng đầu tiên của Yo-Yo đó 465,000 Dunkin' yo-yo, 240,000 Omega yo-yo. 465.000. 460 and 240, about 700,000 yo-yos. My first order. Gần 700.000 cái Yo-Yo, cái đơn đặt hàng đầu tiên. My next order, 1.2 million yo-yos. Và cái đơn đặt hàng thứ nhì đó là 1.2 triệu. 1 month later, 1.4 million yo-yos. Một tháng sau thôi 1.4 triệu. 1.6 million yo-yos. 1.6 triệu. 1.600.000 Yo-Yo. That means my commission check, Thật ra cái tiền hoa hồng của ông hàng tháng 1.2 to 1.6 million dollars per month. 1,2 triệu cho tới 1,6 triệu mỗi tháng. Commission. I remember one of my visualizations that I was doing at the time, one of the crazy work I was doing in my mind was I would go to I visualized in my mind that I go to cash my check, $1 million, which was my goal. I go cash my check, and you know, when they count money in the US, they put the money like this, like 100, 200, 300, like a fan, and then 2,000, 3,000, 10,000. Then they put all the money together, and they put a little like paper band around the 10,000. And I imagined them counting the money, $1 million. Hôm nay ông đã mường tượng trong cái suy nghĩ của ông đó, một ngày nào đó ông sẽ cầm cái chi phiếu đó ra ngân hàng và lãnh tiền. Người ta sẽ đưa từng cái cọc tiền 1.000, 5.000, 10.000. And I put $100 bill and then $1 bills to make 10,000. And I put a wrapper, and I had a special briefcase with the numbers, with the combination lock. And I cut paper the size of $100 bills, and I stacked them and wrapped them and put $1 million worth of paper into the briefcase so I could carry and feel the weight. Mấy gì để này, ông mường tượng ra bằng cách là gì? Ông cắt giấy thành tiền, đóng một cọc ra, nhưng mà cái tờ trên cùng là tờ tiền, nhưng tờ dưới cùng là tờ tiền, ông kẹp lại, ông bỏ lên cái vali ấy. Đúng 1 triệu đô. Right? Nó mường tượng đến cái ngày nó cầm 1 triệu đô tiền mặt. I visualized that I went to the bank, cashed my check, put all the money in the bag, and I would carry this briefcase into my kite store, in and out, back and forth every day, every night, put it in my trunk. Cũng
nó mường tượng mà các ngủ buổi tối ông cầm cái vali đó đi tới đi lui đi tới, tại vì ông tin là một ngày nào đó ông sẽ cầm cái vali đó về nhà. What am I doing? Nhưng ông làm việc đó để làm gì? Visualizing my success. Mình phải nghĩ tới cái ngày mà mình làm cái chuyện đó trước khi mình có. Creating a picture of what I want. I'm telling my genie, I want $1 million. And my genie can see the picture. Cái đó là cái mà để một cái tín hiệu mình gửi cho thằng đàn để cho thấy là một ngày nào đó mình cầm cái số tiền lớn này đó mà. The reason I'm telling you this because I remember I got paid $1.4 million in a check. Lý do mà ông kể này là tại vì tới một cái lúc cái ngày mà ông nhận được 1.400.000 đô. I got paid from the American. I got paid in US dollars from the American oil company. They paid me $1.4 million. I took the check and went to the bank. Một ngày cái công ty mà nó trả tiền cũng là nó ở Mỹ, là khi mà nó ký cái chi phiếu là 1,4 triệu đó thì ông cầm vô nhà bác. Give the check to my bank, you know. So I take the check to the teller. I say, "Can you cash my check for me, ma'am?" Rồi tôi cầm tới cái cô thu ngân hả, cô gì đó sau cái quầy đó, là tôi muốn lãnh 1,4 triệu là tiền mặt. She take the check. She yell at me, "You cannot do this." Và khi cái cô nó cầm thấy cái số tiền quá lớn rồi thì cô nó nói không được, làm như vậy là không được. She yelled so loud that I stepped away from the teller. I said, "What I cannot do?" Cô la to đến độ mà tôi phải thụt lùi mấy bước nữa. She said, "You cannot write down any amount on a check and expect we can cash it. That's illegal." Cô này nói là chuyện này là bất hợp pháp, nhưng không phải là muốn viết bao nhiêu là viết được. I walked back to the counter. No, this is my check. This is one month commission. Cái này là cái check thiệt mà, đúng là cái chi phiếu thiệt mà. It's a real check. Bởi vì đơn giản là ngân hàng ít khi mà thấy ai vô mình lãnh cái số tiền mặt lớn vậy trong một cái chi phiếu mà. She looked at the check. This is a real check. You get paid this every month. Tôi không tin là tôi nhận được cái này hàng tháng. Yeah. Yo-yos. She goes, "You cannot do this." Cô ta không tin được là chuyện có thật. You cannot expect. We have 1.4 million in cash waiting for you to pick up today. You have to go to the main branch, make appointment 1 week, and then go pick it up over there. Không phải là muốn lấy tiền mà ra đây lấy về là cũng có, nó phải làm hẹn mà đi tới bên kia là chỗ khác người ta chuẩn bị tiền, chứ còn đâu có phải bước vô là lấy. Phải bước vô là lấy tiền nữa. I look at it, now just put it in my bank. Look at it. Maybe you show your wallet, you put the cash in it. Yeah. Đây là lý do tại sao nha. Ông nhắc mọi người ngay cả cá nhân mình luôn luôn có 700 đô trong túi. I recommend Đây là ông khuyến khích mọi người đang làm. that you carry. Now it's Canadian, but Có thể mấy phụ nữ thì không có, nhưng mà đàn ông nó từ trong cái bóp đó luôn luôn bỏ. I got Vietnamese. Có bao giờ anh bước ra khỏi đường mà thấy mất tự tin không anh? But I recommend you keep at least $300 nào đúng không? Bây giờ kiếm khoảng chừng vài in trăm cash bỏ on your wallet. Đừng có tiêu nữa, đừng có xài nha, bỏ túi. So 300 euros. Không xài, bỏ được 300 euros. Okay. Không biết tại sao ông số 7 Keep it. nhưng mà cái điều này. My mentor taught us to keep it on a clip, Bỏ được cái clip đó, có cái đồ kẹp đó. at least 300 euros. Nó là 300. I told them 7. 70. You can keep whatever you want. 1,000, and then put it in your front pocket. Bỏ túi trước á, bỏ túi trước, trước. Don't hide it inside of the little pocket in the back and all. No. Just keep it clipped like this. Có cái đồ kẹp, nó bán cái đồ kẹp. Keep it for easy access, so you can just reach and get it. Để chỗ nào mà để mình thọc tay vô là mình thấy được, mình cảm nhận. See, look at what you tell your genie. Look at what you tell your genie. Đừng có nói cái đó là trong thằng đàn nó không mất túi. Okay, so Tối này ngủ với con thằng đàn tới mất túi. okay. Why do you do it? Lý do tại sao mình làm điều đó à? Imagine the mastermind that happened for you. Right? I go to Starbucks, I get a coffee, I take out my wallet,
I go, well, let me see. $5, please. Oh, wait, just a moment. 100, 200, 300, 400, 5, Ngay 6, khi ra mua 7. Starbucks mua ly cà phê chỉ có 5 đồng thôi, nhưng mà móc tiền nó đếm. Oh, here, $10. Okay. Can you imagine the guy behind you looking at you? Man, this guy is rich. Tưởng tượng lúc đó sao mọi người xung quanh người ta nhìn mình đúng không? Người ta nói cha này giàu dữ rồi. Nhưng mà sao cái đó là cái tín hiệu gửi trong thằng đẹp. What is the mastermind? What is the mastermind saying? Điều đó có nghĩa là những cái người mà trong nhóm mastermind người ta nói gì? Không They, giàu nữa. they're not even your mastermind, but they're helping you to become rich. I mean, nowadays I don't bother too much with that, but at that time I was poor. I needed every help I could get. Bây giờ thì có thể ông không làm rất nhiều, nhưng mà cái lúc mà ông nghèo đó thì ông làm thường xuyên vậy. Nhưng mà phải tiền thiệt nữa. Right? Tiền thế. What happened? Nó là đừng có xài, không có tiền thì cứ bỏ cho nó. What if somebody came to you and say, look, I have this Jaguar. If you want it, I give it to you. Just $10,000. You say, you know what? Here's my $300. I put a deposit. I come back in less than 1 hour with the money. You can close almost any contract with just a few $100s. Khi mà có ai bán cái gì đó rẻ đúng không? Mình trong túi mình có sẵn tiền để mình đặt cọc trước 50% vậy đó thôi. But I challenge you to do this. I challenge you. Try. Cũng thách thức mọi người nên làm. See if your conversation in your mind changes. Lúc đó tự nhiên cái cuộc đối thoại nó, cái lời đối thoại trong đầu mình nó phải thay đổi. Có nhiều cái mình ra đường mình đạp bánh trà mất tiền cả. Mất tự tin. Remember, I was very monkey. That means I couldn't keep money on me. Ông này ông tự nhận ông là con khỉ, nó khó mà giữ tiền trong túi nó. But my mentor required us to have our $300 on us. Đó, nhưng mà những người thầy đó là bắt buộc là phải có ít nhất là 300. Don't even think about coming to one of his meetings if you don't have your 300 on you. Mỗi lần mà đi họp hay là đi gặp gỡ nó phải có tiền trong túi. Can you imagine? Monkey, sometimes I just, I'm just gonna use this 100, I'm just gonna buy lunch and I will place it tonight. Within 2 days, nothing on my clip. I don't even know where the money went. Ông là con khỉ, thành ra ví dụ trong thức nó không xài tiền, nó nhiều khi cũng biết tiền mình đi đâu nữa. Đứng là xài. Yeah. So, I have to learn discipline. Nó vẫn phải học cái tính kỷ luật. So many times I lose my $300. Sometimes if I lose everything, I even lose the clip, gold clip, solid gold clip. I lose the clip. Nên nữa, có nhiều bữa thấy tiền mà mất luôn cái clip, cái đồ kẹp nó là ông mua cái bằng vàng thật đó. It's amazing how powerful your mind is to make the change. Not easy. Thay đổi nữa, nó không có dễ đâu, nhưng mà xứng đáng. But I had 2 years of practice with my mentor. Nhưng mà tôi có 2 năm để thực tập cái vấn đề đó. And you can, I mean, Rose can tell you, she has a downline. I taught her this secret, and that downline, man, has so much money now. But then that time, 300, she had to take it out of her credit card, right? Hey, you tell the story, Rose. Rose. Yeah, có thể. She, he. Either she. Này là cô phụ nữ. He was really poor kid and Nghèo, living in the basement. phụ nữ mẹ đơn thân với 4 đứa con nít. And then she didn't even have a job. Không có công việc làm, không có công ăn việc 然后 làm. 呢，她来参加这个，she came to the training and Alan was talking Và about cô đó tham dự những cái buổi học và mang lên chia sẻ giống như hồi nãy giờ chia sẻ với anh And at the time she didn't tell me she was doing something about it, okay? Because I didn't do anything because I was like, I was very stubborn. So 她那个时候她没有跟我说。 Cô đó dự nhưng mà không And then ngồi it im không was nói tiếng nào. about almost like over 6 months later, okay? Nhưng mà hơn 6 tháng sau đó. 超过6个多月了。And then, you know, because we were together, and then
I saw, wow, her life is getting better. She moved out, she moved into a nicer place, and she's got lots of cash. I saw her in her bag, stacks of cash. Okay? Nhưng mà 6 tháng sau thì thấy cô này bắt đầu dọn qua chỗ khác, rồi tiền mặt rồi trong túi lúc nào cũng đầy. And then she goes, Rose, there's something I didn't tell you. Lúc này cô này mới nói là có một vài điều mà tôi không nói với cô không nói với chị. 你记不记得 Alan 催我们说那个手身上要带300块？他说 Do you remember Alan said about the $300? Yeah. 他说我那个 Cô này nói là có nhớ câu chuyện mà Alan dạy mình đó. 我 có 只有 300. 一个 Visa credit card. I only had a credit card, and the limit on the credit card was 300. Cô này có cái thẻ tín dụng và trong cái thẻ đó nó chỉ cho tối đa là 300. So she said I went to the bank and I took out 300 brand new bills. 100. Cô này tới ngân hàng lấy ra 300 tờ 3 tờ 100 tiền mới. And then she said I put it in the like inside my purse. Rồi sau này cô này nhét vào trong cái bóp phụ nữ. And then she said every night I visualize money falling. 她说每天 Còn buổi tối nằm trên giường đó thì tưởng tượng nó là tiền trên trần nhà nó rớt xuống hả? And then she said now looking at my cash. Và người ta nói là bây giờ là nhìn tất cả cái số lượng tiền mặt mà tôi có. She got started to get contracts, and she became her own boss, her own business of cleaning houses. Còn cô này cái nghề là bây giờ là đi chùi dọn dẹp văn phòng cho người ta, cái nhà của người ta gọi là ô xin nữa, đi làm ô xin nữa. Nhưng mà bây giờ hợp đồng khắp mọi nơi. And so she got so many contracts, she started hiring people to clean houses. Bây giờ có hợp đồng nhiều quá rồi, bây giờ mướn người khác làm thôi, cô này không làm nữa. And the owner of the houses all pay her cash, right? So 他们给她现金 and then she pays her workers. Người ta trả cô tiền mặt, cô trả lại cho nhân công. She said it really works. Cô ta nói phương pháp này hay nè. And then she's my downline, and because of that, I started to pray 100. I didn't listen to Alan. Là vì thấy cô nó có kết quả rồi đó, nên cô này bây giờ bắt đầu bỏ 600. Baby never listens to me. Don't coach your own wife, not possible. Do you understand your job this weekend? Mọi người hiểu cái việc mình phải làm cuối tuần này chứ? Do you understand your job to change? Yes. Thay đổi. For things to change, I need to change. Muốn mọi chuyện thay đổi thì mình phải thay đổi. Nhưng mà nhớ câu thần chú. For things to get better, I need to get better. Muốn mọi chuyện trở nên tốt hơn thì mình phải trở thành tốt hơn. And we're gonna get you to do some crazy things this weekend. Và trong cái dịp 2 ngày tới mình sẽ làm những cái chuyện rất là điên rồ. But they're all for a reason. Nhưng mà tất cả những chuyện đó nó có cái lý do của nó, tức là mình phải làm cái gì đó. I know you will think it's not practical ideas. It's not practical. Có thể là những cái việc làm nó không có thực tế. Some of you know business very well. You can say, this is not practical. Và ai nó hiểu đã từng kinh doanh thì nghĩ là mấy cái việc này nó đang liên quan gì tới kinh doanh nuôi skin đó. Nó không có thực tế. This sounds like a silly idea. Nghe giống như một cái ý tưởng gì đó nó hơi khùng nữa mà. Imagine me looking at the $100 bill, closing my eyes and counting $1 million. I mean, how? That's not practical. Ví dụ như cầm tờ một, chỉ có một tờ thôi mà mình làm giống như đếm 1.000 tờ vậy. Nó là thực tế được. But I'm telling you that the reality is it happened. Nhưng mà ta nói là thực tế nó đã xảy ra. Over and over and over. Ủa nhưng mà nếu mà mình làm thì đâu có mất gì đâu à, đúng không? Ủa thì tại sao không làm? Đúng không? Nhưng mà làm với sự tin tưởng anh. Còn lúc nào mình phải làm với sự tin tưởng chứ không phải làm một cách. Tin nó là I know that our initial goal to get 20,000 meal bags in Vietnam every month. But my goal, 100,000.
That is my real goal. Cũng giống như việc mà mình tính là mình mang bao nhiêu gói, ông này ông tính là cả 100.000 gói. Trong khi cái mục tiêu của nuôi skin Việt Nam là 400 gói. Ông này nó không 400.000. People ask me, ông này cùng. Alan, you still do your self-confidence formula? Why? You don't have confidence? Rồi nó tại sao phải làm công thức của sự tự tin chứ bọn không tự tin à? I say, make $1 million. I have confidence. I can do that. Làm 1 triệu thì tôi có tự tin. Travel around the world. I know I can do that. Đi vòng quanh thế giới thì chuyện đó là chuyện nhỏ. And starvation in the world. Chấm dứt nạn đói trên thế giới. Starvation. And starvation in the world. You know, I think about Mahatma Gandhi, Mother Teresa. Mọi những người vĩ nhân đã không làm được đâu. You know, I think about Nelson Mandela, Mẹ ông Teresa, tổng thống Nelson Mandela đã không làm được gì đó. Alan Nagao. Because, hey, I tell you what. Hey Alan. Đừng có đọc qua. Oh, so early. So early, you Allah. Tới giờ nó răng rồi. So you can imagine. For that, I need self-confidence. Okay? And what hunger, I need self-confidence. Là những chuyện lớn đó mình cần cái sự tự tin đó, những cái giấc mơ lớn đó, mình cũng phải cần chút tự tin nha. So I do my self-confidence formula every day. Still yet. Tới giờ này cũng vẫn làm đều đặn. This does not end. This does not end. And it's the greatest joy in the world to do your mission in life. Nó có một cái niềm vui đó, một niềm vui lớn là khi mình hoàn thành cái sứ mệnh trong cuộc đời của mình. You're so happy doing that. Mình thấy rất vui, rất hạnh phúc. So tonight we're going to have a little dinner, and then we're going to come back, and we're going to be building dream boards. Tối nay mình ăn cơm tối xong qua đây mình xây dựng cái bản ước mơ này, cái dream board. And I know some of you are going to say, this is not practical. I know you're going to say, this is stupid. But you know what? Just try. Một số mấy anh chị nghĩ là mấy chuyện này là chuyện của trẻ con đó mà. Nhưng mà mấy anh chị cứ làm đi rồi mấy anh chị sẽ thấy. Rose, show them your ring. Bless you. On microphone. So come over here, baby. Rosa. Where did the ring appear first? Nhận đâu. You know what my dream boys say? Alan and Rose in love. That's what my dream boy does. My big dream to be in love. 他最大的梦想就是要有爱。 Giấc mơ này là tìm được 然后 tình 他的 yêu. 那个梦想那个蓝图里面就是 Alan 跟 Rose 来一个 It's not ending hunger the world. No, this is my real dream. Chị là khỏi đâu. Ending world hunger is a goal. This is a dream. 他说终止世界饥饿是一个目标，但是爱是他的梦想。 'Cause, yeah. Yeah. Maybe the people that know me for a long time know I travel around the world by myself. Every day, right? Trước đây đó là ông đi vòng quanh thế giới, đi việc của nữ sinh đi một mình. 环游世界 Không 都 bao 是 giờ có người 只 cả. 是自己一个人。 And get very lonely in hotel room by yourself every day. Tối về cũng cái sạn ngủ một mình đúng không? Mình không 几 gối 十 chiếc. 年下来， I do Blue Diamond University and Timberlake Platinum University all over Colombia, all over the world by myself. Còn bao nhiêu năm rồi? Anybody know me a long 世界 time? 各 Mình 地 chứng 的 kiến 去 là ông 做 này 这 đi 个 đâu 比 cũng đi 赛， một mình 一 làm 直 vậy. 都是自己一个人。他以前在那边 Yeah. 陪他 Much different 几 having 十年了。 a beautiful woman in your bed every night. 就是说有个 Nó, 伴， nó 那 khác 感 hơn. 觉 Bây 是 giờ 不一样 mỗi。buổi sáng mở mắt ra là có người đẹp nằm bên cạnh hơn. But the ring was on her dream board.
这个戒指是在我的那个梦想 Nhưng 篮 mà 球上， cô này đã có cái nhẫn này Exactly like this. đã vẽ Exactly. chính xác 完完全 lúc mà 全 làm 一样 cái bản giấc mơ cái When ước did mơ you đó. make this dream? This we actually made it. No, but you draw the ring on your dream board. No, no, Before. picture. It was a picture. She cut it out from a 我 magazine. 看到那 Oh, 个 the- 杂 yeah, 志 but 里面的 before 那 you 个 meet picture. Alan. Yeah, Oh, yeah, before, yeah. Long ago. Amazing. Yeah. Said yesterday 没有，是差不多 about 7-8年前，7-8 years ago, and we were building a dream board. 7-8 năm trước đã vẽ ra cái hình ảnh ngày 然 nào 后 đó 我 sẽ 看 nhận được 到 cái 了 nhẫn 这 cưới 这个照片，说哇，this is the ring I want， và bây giờ gặp chính xác cái nhẫn đó, chính xác 这是我要的。然后 6-7 năm trước đã mường tượng ra trong đầu rồi. 然后他就设计了。 Chứ người Việt mình có câu gì có cái gì có trong đầu thì sẽ có trong tay đúng không? Cái gì có trong đầu 完 thì 完 sẽ 全 có 是 trong tay. 一样。然后上面还有我们的 Whatever you have in mind, you will have in hand. our initial too. It With has initial. our initial. Có khắc cái chữ nữa, chữ A với lại chữ R. 上面写着 A, loves R. Oh, yeah. Alan loves Rose. Chữ E rồi có trái tim rồi tới chữ R. And let me tell you, it's not always easy, okay? It's not a perfect world, but you know, it's so nice to have her with me all the time, traveling everywhere where I'm going. Bây giờ 我们也会有 đi đâu cũng có hai người không anh? 摩擦的时候，right？但是在一起。 And so tonight, you guys are gonna experience your dreams. 今天晚上tối nay mình sẽ trải nghiệm cái giấc mơ đó. 你们要做你的梦想篮球。 And for most of you, if you have lived in Europe for any number of years, probably you bury your dreams into the ground. Cho một số anh chị mà ở châu Âu lâu quá đó, hình như mấy chị đang chôn cái giấc mơ của mình đâu dưới mấy tấc đất luôn. 梦想已经都忘记了，或者都已 The 经 life, 埋起来了。 the life of living like a rat on a wheel, your real dreams buried. Khi mà mình sống như con chuột mà nó chạy trong cái bánh xe đó, thì cái giấc mơ của mình 像 mình 这个 chôn 白 giấu 鼠 ở đâu 有没 đó. 有？这个你的这个生活不断的在工作，就忘了你的梦 Thật 想 ra。tối nay có cơ hội làm sống lại những cái giấc mơ. So you have to dig for your dreams tonight, tomorrow. That's why we are here in this kind of environment. Và đó là lý do tại sao mình ở trong cái bầu khí như hôm nay mà mình sống lại những cái giấc mơ. So you can experience this kind of idea of relax. So you can start to dream again. Đó là cái trải nghiệm tại sao mình ở một cái nơi mà nó vắng vẻ đó mà. Tại vì lúc đó mình mới tự do cái tâm trí của mình nó mới tưởng tượng ra được. I'm not saying you guys are going to all find your dreams this weekend, but this is the time you start to dig. You start to dig. Không phải là tối hôm nay hay là cuối tuần này mình tìm được mình làm ra thực hiện cái giấc mơ của mình, nhưng mà ít nhất mình bắt đầu cái công việc mình đào sới. Mình làm cho sống vậy. Most Vietnamese living here, they don't have dreams, they have goals. Goals. They have goals. I'm gonna bring my kids to the university. I'm gonna go on vacation 3 weeks. Those are all goals. That's not dreams. Mấy chị để ý này, phần lớn là mình có mục tiêu. Ví dụ như mục tiêu mình là có chiếc xe mới, mục tiêu mình mua căn nhà, mục tiêu mình cho con mình đi học ở trường đại học nổi tiếng. Nhưng mà cái đó là mục tiêu chứ không phải là cái giấc mơ. Giấc mơ mục tiêu hoàn toàn nó khác nhau. Mình hay lẫn lộn giữa hai cái khái niệm này. You will know when you get your dreams. Bảo đảm anh chị ngồi xuống là biết cái mục tiêu của mình. Very giấc mơ nó khác. Very impactful in your life. Giấc mơ nó đi đôi với cái cảm xúc. And if you find your dream, you fight for the dream. I mean, it is really strong energy when you Cái can quan trọng find là your khi mà dream. mình tìm ra được cái giấc mơ của mình rồi hả, thì lúc đó mình cái tâm thế của mình ở trong cái tâm thế là mình sẵn sàng chiến đấu về nó. But the hard work, the daily routine, all of those things put your dreams so deep it's hard to find it. Thành ra cái nhiều khi mấy em mà cái mục tiêu là trở thành Blue Diamond, mà thôi kệ Ruby cũng được, đúng không? Đó là dễ bị, nhưng mà cái giấc mơ là nó khác. Start to think, what did I really like when I was a little child? What was some of the things I would spend lots of time thinking about?
for my future, my life, the world I was going to live Nên in. nhớ lại hồi nhỏ mình đã từng mơ cái gì. I got an idea. Một ngày nào đó mình trở thành cái gì đó. I think that in the next camp of training, if you could bring a platinum 4-star and a symbol, give one to everyone. Yeah, Hold it in hand. yeah, let us put that. Hold it in hand. That's when the real. Yeah. I can. Tonight we're gonna do some meditation. So we're gonna start doing your visualization. Về làm cái đi trong bóng. Okay? Tonight we will take a little time to do some meditation and start the process how you can see. Tối nay mình sẽ làm một vài cái động tác trong cái việc mà mình thiền đó để bắt đầu cái quá trình mình mường tượng những cái gì mình mơ. But like everything, we're gonna start from the basic, and then step up tomorrow morning, step up in the afternoon. Và cũng giống như mọi thứ khác, tối nay chỉ là bắt đầu thôi, rồi ngày sáng ngày mai mình nâng cấp lên chút xíu, rồi chiều mai mình nâng lên một cái tầm cao hơn. And then Dean is gonna take you home for the home run in the evening and in the morning on Sunday. Và hy vọng là qua ngày chủ nhật thì lúc đó là nó đúng ra mấy chị mình excuse me, theo mình lên là cái vấn đề là mỗi người của mình á, mình sống mặc dù còn trẻ là 30-40 năm mà mình tự mình che lấp mình, đúng không? Mình cố gắng mình chững chạc một chút xíu, cái bắt đầu mình che mình che tới cái lúc nào đó mình nhìn không ra mình luôn. Thành ra cái mục đích của cái lớp này hôm nay nó là lột mấy chị, từng lớp nó giống như lột trái tỏi đó, hả? Cho tới tối ngày chủ nhật là mấy chị trần truồng. Mình lột theo nghĩa bóng lột because they try to cover up so somehow they cannot recognize. Yeah. So our job is to peel layer by layer. Yeah. So by the end of Sunday là bắt đầu lúc đó mình mới nhìn thấu mình được, chứ còn bây giờ mình vẫn không nhìn thấu mình được. Mình che bao nhiêu năm rồi, mình đâu phải 1 tiếng đồng hồ mình gỡ được nổi đâu. So I have a homework for you during the dinner. Rồi có bài tập trong lúc ăn tối nha. Rose, you on this? You on to the homework? Okay, so homework at dinner time. Bài tập trong lúc ăn tối chiều nay này, nhưng mình ăn tối 2 lần. So I want you to share with your eat dinner with your group of 5, okay? Rồi chiều nay ăn tối là ngồi group 5 người nha. And share some of those things maybe you thought about as a child that you thought, man, when I grew up, I want my life like this, or I want this, to be part of what I'm going to do. Or maybe you have a dream to help, battered women or children or elderly or something. Ở chiều nay trong lúc ngồi ăn đó mình chia sẻ những cái giấc mơ của mình, ví dụ giúp những người phụ nữ bị gì đó, hay là giúp trẻ em, hay giúp những người lớn tuổi hay gì đó. Rose, you giving the homework assignment? Baby, you giving the homework assignment? We're giving the homework assignment. Share the dreams to each other. Yeah, and could be dreams like when you were a child, but also could be like things you want to do for the world. Could be things like that. Giấc mơ gì đó, giấc mơ gì về cái này cái kia, về giấc mơ là có hoàng tử nào đó. But if it's something you gotta do, probably it's not a dream. If it's something you gotta do, I gotta bring my kids to Harvard University. That is not a dream. That's a goal. Rồi phải phân biệt rõ nha, ví dụ như những việc mà mình phải làm, muốn làm, có thể nó là cái mục tiêu chứ không phải là giấc mơ. It's okay, write down those goals, it's fine. Mục tiêu cũng được thì cứ ghi xuống, nhưng mà phải phân biệt rõ hai cái. Tối nay là cái bảng của giấc mơ chứ không phải bảng của những mục tiêu. Bảo đảm là mấy chị sẽ biết vẽ cái nhà, vẽ chiếc xe, vẽ gia đình, 2 đứa con vui vẻ, cái đó là mục tiêu chứ không phải. Okay, so we're gonna have a beautiful dinner with some bread and some stew. Ừ. And Tối hôm nay sẽ có món bò kho của Ngọc Trâm.